substance grise et gris foncé, la substance blanche gris clair, le liquide est noir. Chất xám thì nó có màu xám, chất trắng có màu trắng, dịch thì màu đen. En T1 comme en T2, la graisse sous la peau est blanche. T1 cũng giống như T2, cái mỡ dưới da thì đều có màu trắng. Dans les vieux livres, vous verrez, on vous dit la graisse en T2 elle est noire, et ça n'existe plus. Mình có thể sử dụng chuỗi xung quanh vỡ để khẳng định. Autrefois, on faisait des séquences T2 qui duraient 18 minutes. Quand j'ai commencé l'IRM, ça durait 18 minutes. Maintenant, en T2, ça dure 1 ou 2 minutes. Cái độ tăng sáng của cái mỡ này trên T1, T2 nó khác nhau một chút, bởi vì thời gian chụp của hai chuỗi xung là khác nhau. Donc le contraste est un peu différent. C'est pas la même technique de séquence. Des séquences rapides où la graisse elle est blanche en T1 comme en T2. Chuỗi xung T1 nói chung thời gian ngắn hơn. Donc ça c'est du T2. Đây là chuỗi xung T2. Ça va tous reconnaître. Ça c'est du T2 flair. C'est comme du T2 mais le liquide est noir. Chuỗi xung T2 flare giống như chuỗi xung T2 nhưng mà xóa dinh não tủy nó màu đen. C'est pondéré T2 parce que la substance grise est gris clair, la substance blanche gris foncé. Simplement le liquide est noir au lieu d'être blanc. Nó là chuỗi xung T2 bởi vì chất xám nó có màu trắng, mà chất trắng thì có màu đen. Và trong trường này nó xóa dinh não tủy, tức là chuỗi xung flare thì dinh não tủy nó có màu đen. Là aussi, il y a différentes façons de faire du flair. Il y a des séquences où on supprime la graisse sous la peau, des séquences où la graisse n'est pas supprimée. Chuỗi xung flare thường nó hơi xóa mỡ một chút, cho nên mỡ dưới da nó thường có màu đen. Alors ça, c'est du T2 étoile. C'est une séquence qui est sensible à la présence de sang dans le cerveau. Đây là chuỗi xung T2 sao, nó rất nhạy với các cái tổn thương có dạng máu trong não. C'est comme du T2, mais l'image est un peu plus déformée. La graisse, elle est noire cette fois-ci. Nó gần giống như xung T2 bởi vì cái chất xám chất trắng nó gần giống như chuỗi xung T2 và mỡ dưới da cũng bị xóa màu đen. Et surtout les lésions hémorragiques sont beaucoup plus noires que sur les autres séquences. Nhưng nó rất nhạy trong phát hiện các cái tổn thương có máu. Ça c'est le même malade en T1, en T2 et en T2 étoile. Vẫn cái bệnh nhân như hình ảnh lúc nãy. Đây là ba chuỗi xung T1, T1, T2 và T2 sao. Vous voyez que la lésion principale elle est plus noire en T2 étoile qu'en T2. Cái chuỗi xung T2 sao chỉ cho cái tổn thương nó đen hơn rất nhiều so với các chuỗi xung T2 thường. C'est plus sensible que le T2 pour détecter d'autres petites lésions hémorragiques. Và nó nhạy hơn so với chuỗi xung T2 thường trong phát hiện các cái tổn thương nhỏ, ví dụ như là bên T2 sao có thể phát hiện được 3-4 nốt nhỏ ở các vị trí khác mà T2 thường không nhìn thấy. Donc là en T1 on a une lésion qui est en hypersignal spontané, c'est sans injection. Chuỗi xung T1 nhìn thấy các cái tổn thương tăng tín hiệu cách tự nhiên mà không tiêm thuốc. Ce qui est blanc en T1, c'est soit de la graisse, soit du sang au stade subaigu, au bout de quelques jours, c'est blanc. Cái này nó không phải là mỡ, nó tăng tín hiệu giống mỡ nhưng không phải là mỡ, nhưng mà nó là cái máu, nó giai đoạn ban cấp. On a l'habitude, on sait reconnaître que c'est un cavernome hémorragique, un cavernome qui est saigné. Hình ảnh này thì các bạn chẩn đoán dễ dàng một cái trường hợp cavernome chảy máu. Si vous ne savez pas, vous pouvez faire une séquence FATSAT. Si c'est de la graisse, ça va devenir noir, et si c'est du sang, ça va rester blanc. Và để khẳng định nếu mà bạn lăn tăn đấy là mỡ thì bạn sử dụng cái chuỗi xung xóa mỡ. Nếu nó vẫn trắng như thế thì có nghĩa là máu, không phải là mỡ. Vous voyez que si on cherche des lésions hémorragiques dans la tête, c'est mieux de faire du T2 étoile que du T1 par exemple. Hình ảnh này cho thấy là chuỗi xung T2 sao phát hiện được các tổn thương nhiều hơn. Nếu mà tổn thương chiếm máu thì nhiều hơn so với T1 và T2 thường. Voilà un autre patient avec différentes séquences au même niveau. Đây là một bệnh nhân chụp các chuỗi xung khác nhau ở cùng một vị trí. Ça c'est du T1. Đây là T1. Du T2. T2. T2 étoile. T2 sao. Et en T2 étoile, on voit moins la graisse sous la peau. T2 sao thì các bạn nhìn thấy là người ta xóa cái mỡ ở dưới da đầu. Il y a souvent certains vaisseaux qui sont un petit peu noirs, notamment les veines sont souvent un petit peu noires par rapport au T2. Trên T2 sao thì các mạch máu nó đẹp một chút so với T2 thường. Ça c'est du T2 flair. T2 flare. Et ça, on fait plus beaucoup, c'est la densité de protons. Đây là chuỗi xung density proton, tức là chuỗi xung tăng mật độ một proton này. C'est intermédiaire entre le T1 et le T2. Nó nằm trung gian giữa T1 và T2,
tín hiệu nằm trung gian giữa T1 và T2. On fait presque plus. Không làm nhiều lắm. Alors, on peut aussi faire du super T2 étoile.